khi bạn đi xe taxi. Hello, to the address on this paper please. Xin chào, làm ơn đi đến địa chỉ được ghi trên tờ giấy này. Hello, to the address on this paper please. Hello, to the address on this paper please. Hello, to the address on this paper please. Excuse me, could you open the trunk please? Xin lỗi, bạn có thể làm ơn mở cốp xe được không? Excuse me, could you open the trunk please? Excuse me, could you open the trunk please? Excuse me, could you open the trunk please? Can't you go a bit slower please? Bạn có thể làm ơn đi chậm hơn một chút được không? Can you go a bit slower please? Can you go a bit slower please? Can you go a bit slower please? Can you stop here please? Bạn có thể làm ơn dừng lại ở đây được không? Can you stop here please? Can you stop here please? Can you stop here please? Can you wait here for a moment please? Keep the meter running. Bạn có thể làm ơn đợi tôi ở đây một lát được không? Cứ giữ đồng hồ tính cứu tiếp tục chạy. Can you wait here for a moment please? Keep the meter running. Can you wait here for a moment please? Keep the meter running. Can you wait here for a moment please? Keep the meter running. Take the next road please. Làm ơn rẽ vào đường kế tiếp. Take the next road please. Take the next road please. Take the next road please. Thank you. How much do I owe you? Cảm ơn bạn. Tôi cần trả bạn bao nhiêu? Thank you. How much do I owe you? Thank you. How much do I owe you? Thank you. How much do I owe you? Here's $10. Keep the change. Đây là 10 đô. Cứ giữ tiền thối. Here's $10. Keep the change. Here's $10. Keep the change. Here's $10. Keep the change. Vậy là hết bài. Bạn thắc mắc điều gì về tiếng Anh? Nói mình nghe trong phần bình luận bên dưới. Mình là Dĩ Lê và đây là EngBits. Hẹn gặp bạn lần sau.